Câu này nó cho các em là AS, AB, AC chứ không phải OA, OE, OC. AS bằng AB bằng AC bằng 2024. Xác định tất cả 4 tọa độ này. Rồi, vậy đầu tiên A là 000 các em. Góc tọa độ. Ra ngoài đây là B là y nha. B là 0, 2024 0. C là x đúng không? 2024 00. S là 00 2024. Có bạn nào muốn đặt câu hỏi thầy không? Bài này là bài cơ bản mà. 3 tọa độ.